Chỉ trong 45 phút, trái tim quyền lực của Campuchia bị khóa chặt không bằng bom đạn mà bằng dữ liệu và chiến thuật. Nghe tưởng như phim, nhưng nếu nó thực sự xảy ra thì sao? Một tòa nhà biểu tượng bị cô lập giữa thủ đô, radar tắt, liên lạc câm lặng và cả bộ máy an ninh tê liệt trong câm lặng. Đây không phải câu chuyện hư cấu đơn thuần. Nó là mô phỏng của một kiểu chiến tranh mới, nơi thông tin mạnh hơn vũ khí và trí tuệ thay thế cho hỏa lực. Trong video này, tôi sẽ cùng bạn đi sâu vào từng giây của chiến dịch Bóng đêm thép để hiểu vì sao chỉ vài chục con người có thể khiến cả một quốc gia rung chuyển. Nếu bạn yêu thích những câu chuyện kịch tính và thực tế về chiến lược quân sự, nhớ để lại một lượt like và đăng ký kênh để không bỏ lỡ phần tiếp theo nhé. 1 giờ 48 phút sáng, bầu trời Phnom Penh như bị nuốt chửng trong lớp mây dày. Không trăng không sao, chỉ còn ánh đèn vàng vọt từ vài cột điện rải dọc đại lộ Norodom phản chiếu lên mặt đường ướt. Cả thành phố yên ắng, tưởng chừng đang ngủ say, nhưng ở phía tây biên giới, một chiến dịch tuyệt mật vừa được kích hoạt. Từ căn cứ không quân Sakon Nakhon, 3 chiếc trực thăng tàng hình UH-92 Phantom Hawk rời đường băng trong lặng tuyệt đối. Tiếng động cơ được giảm âm gần như hoàn toàn, chỉ còn tiếng gió quét qua cánh quạt. Bên trong khoang, 42 chiến binh đặc nhiệm siết chặt dây an toàn, kiểm tra lại vũ khí lần cuối. Mỗi người mang theo 30 kg trang bị, trong đó có máy chặn tín hiệu, thiết bị phá cửa và bộ lưu dữ liệu dung lượng 1000 GB. Nhiệm vụ của họ là thâm nhập trung tâm thủ đô Phnom Penh, vô hiệu hóa toàn bộ hệ thống liên lạc trong vòng 45 phút, thu hồi dữ liệu an ninh quốc gia rồi rút lui an toàn. Tất cả phải diễn ra trước khi mặt trời mọc. Khoảng cách từ biên giới đến mục tiêu là 120 km. Tốc độ bay duy trì 250 km/h. Mỗi chi tiết đều được tính toán đến từng giây. Dưới mặt đất, người dân vẫn ngủ yên. Không ai biết rằng chỉ vài giờ nữa, trái tim quyền lực của Campuchia sẽ bước vào đêm đáng nhớ nhất trong lịch sử. Chiến dịch mang mật danh Bóng đêm thép và thời khắc bắt đầu đa điểm. 2 giờ 6 phút sáng, màn không trung phía đông đô thị có một đốm sáng nhỏ lướt qua rồi mất hút. Đó là máy bay trinh sát không người lái Raven chụp hình mục tiêu, sau đó phóng đòn mở màn. Một quả tên lửa chống radar X chạm mục tiêu sau 4 giây bay, tạo ra một cú chớp sáng trên anten cảnh giới. Vụ va đập làm tê liệt dãy radar chính trong 18 phút, tất cả sóng phản hồi đều mất trong nháy mắt. Tên lửa di chuyển với vận tốc khoảng 2,7 lần vận tốc âm thanh. Ở mặt đất, tín hiệu báo động vẫn ắng vì hệ thống tự động không nhận được phản hồi. Đó chính là khoảng cửa vàng cho đội tấn công. 3 chiếc UH chở đội đặc nhiệm lập tức chuyển sang chế độ tiếp cận. Trực thăng hạ độ cao từ 2.000m xuống còn 220m, bay ở cự ly an toàn nhưng đủ thấp để tránh các đài radar còn sót. Tốc độ hành trình duy trì 250 km/h để kịp khung thời gian rút lui. Vũ khí và thiết bị được mang theo nhắm vào hai mục tiêu rõ ràng: vô hiệu hóa cảm biến và chiếm quyền kiểm soát thông tin. Mỗi toán có máy gây nhiễu Ghost thế hệ 3, bộ phá khóa Silent Cutter để mở cổng kim loại và ổ cứng mã hóa dung lượng 1000 GB để sao chép dữ liệu. Chiếc Raven không chỉ phóng tên lửa mà còn phát tín hiệu đánh lừa đường truyền dự phòng, khiến một chuỗi camera an ninh mất đồng bộ trong bán kính 800m. Ý đồ chiến thuật rõ ràng, không cần phá nát cơ sở vật chất, chỉ cần tắt mắt và tai của mục tiêu. Khi mắt và tai bị cắt, mọi chuyển động sau đó trở thành thao tác hoàn toàn chủ động của kẻ tấn công. Nhịp độ đẩy nhanh, mọi thao tác đều hướng tới việc hoàn thành nhiệm vụ trong vòng 45 phút trước khi bình minh hé dạng. 2 giờ 15 phút sáng, trực thăng ổn định độ cao, đội hình vào vị trí. Toàn bộ lực lượng chia làm 3 toán, mỗi toán 14 người, tổng cộng 42 chiến binh. Tên gọi đơn vị là Alpha, Bravo và Delta. Mỗi toán có nhiệm vụ rõ ràng, thời hạn hoàn thành được chốt bằng giây. Toán Alpha chịu trách nhiệm chiếm lĩnh sân thượng và phòng liên lạc. Họ mang theo 2 bộ máy gây nhiễu Ghost thế hệ 3, một bộ thiết bị chặn vệ tinh và 2 ổ cứng mã hóa dung lượng 1000 GB. Alpha được bố trí 14 người gồm 2 chỉ huy đội, 4 chuyên gia mạng, 4 người xâm nhập và 4 người giữ an ninh vòng ngoài. Toán Bravo nhảy xuống khu vườn phía tây để khóa đường rút và bảo đảm an toàn cho lưng đội. Trang bị chính của Bravo gồm súng trường HK4, 117, kính nhìn đêm thế hệ 4 và thiết bị tạo khói nhiệt. Họ mang theo bộ Silent Cutter để mở cửa thép và 2 bộ công cụ nổ điện từ dùng để vô hiệu hóa khóa điện. Bravo có trách nhiệm phong tỏa bán kính 800m quanh điểm đổ bộ. Toán Delta đổ tại cổng chính. Nhiệm vụ xông vào hành lang tầng 1 và mở đường cho Alpha tiến lên. Delta trang bị đạn cao su, lựu đạn gây choáng nổ nhỏ và bộ bảo hộ chống mảnh nhẹ. Họ mang theo một máy phát tần số nhỏ để cấy vào hệ thống an ninh ngay khi chiếm được phòng điều khiển. Mỗi chiến binh mang theo trung bình 30 kg thiết bị, trong đó có thiết bị ghi hình cầm tay chất lượng cao, thiết bị phát sóng Echo Mini và bộ phát sóng ngắn để phát thông điệp giả lập.
Toàn bộ thiết bị được mã hóa, có thể sao chép dữ liệu với tốc độ tải tối đa 700 MB trên giây. Sơ đồ đội hình, khoảng cách giữa các mũi tấn công và thời gian đồng bộ đều được tập luyện đến mức phản xạ. Một sai số nhỏ, một giây muộn hơn, có thể phá vỡ toàn bộ kế hoạch. Nhịp điệu nhiệm vụ giờ đây là lệnh tiếp cận, vô hiệu hóa, chiếm quyền, sao chép, rút lui. 2 giờ 22 phút, 3 chiếc UH-92 hạ thấp độ cao như những con chim đen trên nền trời. Tiếng cánh quạt trở nên to hơn, nhưng vẫn được điều chỉnh để không tạo phản xạ radar lớn. Ánh sáng đèn thành phố lướt qua cửa sổ khoang, rồi nhanh chóng mờ đi khi trực thăng lăn vào vùng che phủ của các tòa nhà. Từng chiến binh một, theo thứ tự, lần lượt ngồi lên miệng cửa khoang. Dây fast rope đã được kiểm tra lần cuối. Móc cố định ở điểm neo chịu tải tối đa. Thời gian đếm bằng giây. 14 người mỗi trực thăng, mỗi người cách nhau khoảng 2 mét trên giây. Xuống mặt đất chỉ trong khoảng 25 giây. Cảnh tượng chuyển động như slow motion, nhưng thực tế là tốc độ và chính xác. Trên nền âm thanh nén lại, ta nghe rõ tiếng bước chân nhanh, tiếng thở đều, tiếng khóa thao tác vô thanh. Toán Delta lao vào cổng chính, họ không nổ súng. Họ dùng đạn cao su và lựu chấn động để làm mất phương hướng người gác. Một tổ khác kích hoạt thiết bị Silent Cutter. Trong 2 giây khóa điện bị cắt, cánh cổng kim loại bật mở. Alpha trượt lên sân thượng, đặt 2 mô đun gây nhiễu. Mô đun phát ra sóng liên tục làm tê liệt camera trong bán kính 800m. Trong vòng 1 phút, khu vực trung tâm gần như bị cắt khỏi thế giới bên ngoài. Điện thoại thất thường, tín hiệu radio lờ lờ rồi lặng hẳn. Không có tiếng hét, không có cảnh hỗn loạn nhìn thấy rõ, chỉ còn những bóng người di chuyển theo kịch bản đã tập luyện hàng trăm lần. Tất cả là thao tác chuẩn mực, tiếp cận, vô hiệu hóa, chiếm lĩnh vị trí. Khi đội hình lăn lên, nhịp tim ngắn lại. Mọi thứ phải hoàn tất trước khi đồng hồ chạm mốc 45 phút kể từ lúc mở màn, không một sai sót, không để lại dấu vết rõ ràng. Đó là nguyên tắc của đột kích tinh tế. 2 giờ 31 phút, Bravo tiếp cận cánh sau, kính trời vẫn tối đặc. Họ chia làm 2 nhóm nhỏ, mỗi nhóm 7 người, di chuyển như bóng. Cửa kính phía sau đã bị tách bằng Silent Cutter, không có tiếng súng lớn, chỉ có tiếng kim loại lách cách, rồi yên lặng. Khi mở cửa, Bravo chạm trán một đội canh, gồm 8 người. Tình huống nổ ra trong khoảng 40 giây căng thẳng, họ không dùng vũ khí sát thương. Tất cả theo kịch bản vô hiệu hóa, lựu đạn chấn động được ném chính xác vào hành lang. Sóng xung kích làm mất phương hướng, tai ù, mắt hoa. Những người canh ngã gục xuống sàn, không còn khả năng điều khiển. Song song, một tổ chạy vào phòng kỹ thuật bên cạnh, nhanh chóng cắt nguồn điện dự phòng. Mạng lưới camera chớp tắt, đèn hành lang giật vài nhịp rồi tối hẳn. Màn hình trung tâm báo lỗi đồng loạt. Trong lúc đó, đội xâm nhập dùng súng cao su bắn điểm để khóa các cửa thoát và ngăn tiếp cận từ phía cầu thang. Thời gian là kẻ thù. Bravo hoàn thành việc phong tỏa trong 32 giây. Họ đặt các thiết bị ghi âm nhỏ tại các lối đi để khóa âm thanh và ghi toàn bộ hành động sau này. Tất cả thao tác được thực hiện bằng động tác gọn, không ồn. Mọi người di chuyển theo lệnh. Từng bước, từng ô vuông trên sơ đồ đã in sẵn. Sau 3 phút 12 giây, tình huống được kiểm soát hoàn toàn. Những kẻ canh được trói tay bằng dây nylon, không ai bị thương nặng. Delta báo về điểm an toàn. Bravo khóa chặt hành lang, báo hiệu cho Alpha tiến lên tầng trên. Kịch bản tiếp theo đã sẵn sàng. 2 giờ 38 phút. Alpha đã chiếm phòng liên lạc tầng 5. Không phải bằng bạo lực mà bằng kỹ thuật. Họ mang theo 2 mô đun gây nhiễu Ghostpla và một hộp nhỏ Echo One. Module đặt lên máng anten, bật ở chế độ quét rộng. Trong vòng 42 giây, mọi tần số mở của trạm bị kéo lệch, sóng radio mất ổn định, điện thoại in-house báo lỗi, hệ thống báo động trả về tín hiệu rác. Cùng lúc, 2 chuyên gia mạng lắp một thiết bị thu nhỏ vào đường dây quang nội bộ. Họ không phá cổng, họ đặt một cái bản sao ảo song song để dữ liệu đi qua đó được sao chép. Thiết bị này mã hóa bản sao, nén và gửi về ổ cứng di động. Tốc độ truyền đạt đạt trung bình 600 MB mỗi giây. Trong 3 phút 40 giây, hơn 470 gigabit dữ liệu đã được sao chép. Bản đồ phòng thủ, lịch trực, danh sách mã khóa và các file mã hóa tạm thời. Tại sao phải cô lập thông tin? Bởi vì khi hệ thống liên lạc còn hoạt động, phản ứng phòng thủ sẽ đến tức thì. Một cuộc tấn công tinh tế không cần kéo dài. Họ muốn lấy thông tin, muốn nâng cao áp lực chính trị và muốn cung cấp bằng chứng hình ảnh cho mục tiêu truyền thông. Việc cắt liên lạc khiến mọi báo động trở nên vô nghĩa. Quân tiếp viện không biết điều gì đang xảy ra trong vòng bán kính 800m. Hậu quả tức thời là nghiêm trọng. Trong vòng 10 phút, phòng điều khiển trung ương mất liên lạc với 2 trạm radar phụ. Bản sao dữ liệu xuất hiện trên một kênh an ninh kín, sẵn sàng để công bố hoặc làm đòn bẩy ngoại giao. Dinh giờ chỉ còn là một khối bê tông, lặng, tê liệt về mặt thông tin. Đó mới chính là chiến lợi phẩm thực sự của cuộc đột kích.
Không phải vật chất mà là quyền kiểm soát thông tin. 2 giờ 46 phút sáng, khi Bravo khóa xong tầng trệt, Delta đã tiến gần cầu thang trung tâm. Phía trên, tầng 3 vẫn sáng đèn. Đó là phòng họp nội các, nơi 6 quan chức cấp cao của chính phủ Campuchia đang bàn về tình hình biên giới. Thông tin này được xác nhận từ vệ tinh trinh sát trước đó 3 tiếng. Alpha nhận tín hiệu sẵn sàng, lập tức rời tầng 5. Hội quân cùng Delta, cánh cửa phòng họp bằng gỗ tếch dày 5 phân, có khắc họa tiết cổ. Một tiếng hiệu tay, một phát nổ nhỏ. Cửa bung ra, khói nhẹ lan vào phòng. 6 người đàn ông giật mình. Có người vừa kịp đứng dậy, có người còn đang cầm điện thoại. Tiếng quát yêu cầu hạ tay vang lên. Không có tiếng nổ súng. Mọi việc diễn ra trong chưa đến 15 giây. Một quan chức cố rút khẩu súng ngắn từ túi áo, nhưng ngay lập tức bị trúng đạn cao su vào vai, ngã khuỵu xuống sàn. Các đặc nhiệm không đánh đập, chỉ giữ chặt tay, còng nylon, đưa họ ngồi xuống giữa phòng. Không ai bị thương nặng, không có máu, không có hỗn loạn. Tất cả được xử lý như một cuộc bắt giữ chuyên nghiệp. Đội trưởng Alpha bật máy quay vệ tinh cầm tay, quay toàn bộ khung cảnh. 6 người bị trói tay, ánh đèn nhấp nháy, bàn giấy lộn xộn. Đó là bằng chứng hình ảnh cho nhiệm vụ đã hoàn thành. Dữ liệu video được lưu vào ổ cứng riêng, có ký hiệu và mã định danh. Khi ghi hình xong, anh ta nói một câu ngắn gọn, gần như thì thầm. Không ai phải chết, chỉ cần thông điệp được gửi đi. Bên ngoài, Phnom Penh vẫn yên ắng, nhưng trong căn phòng tầng 3 ấy, cục diện cả khu vực đã bắt đầu đổi. 2 giờ 53 phút sáng, khi toàn bộ tòa nhà bị khống chế, đội Bravo chuyển sang nhiệm vụ cuối cùng, thu hồi dữ liệu. Trong căn phòng nhỏ cạnh phòng liên lạc tầng 5, họ mở máy chủ chính của dinh độc lập. Bên trong là hệ thống lưu trữ gồm 8 ổ cứng, tổng dung lượng gần 40 TB. Mục tiêu là sao chép phần lõi, khoảng 500 GB dữ liệu quan trọng. Trong đó có bản đồ bố trí lực lượng, danh sách nhân sự an ninh và nhật ký liên lạc mật của chính phủ Campuchia. Thiết bị sao chép là mẫu chuyên dụng Ghost Drive. Tốc độ ghi đạt 800 MB một giây. Quá trình này diễn ra trong 4 phút, hoàn toàn câm lặng. Khi đèn báo chuyển từ đỏ sang xanh, toàn bộ dữ liệu được mã hóa thành một file nén duy nhất. Gói thành tệp có ký hiệu Alpha Zero. Dung lượng chính xác 483 GB. Dữ liệu được cất trong hộp chống từ, buộc dây niêm phong và đặt trong ba lô của đội trưởng Bravo. Không dừng lại ở đó, Alpha còn gắn một thiết bị nhỏ trên bảng điều khiển trung tâm. Thiết bị này có tên Echo One. Nhiệm vụ là phát đi một đoạn thông báo tự động trên tần số khẩn cấp của chính phủ Campuchia. Nội dung chỉ kéo dài 10 giây, nhưng đủ để gây chấn động. Dinh độc lập đã bị kiểm soát trong vòng 45 phút. Hệ thống an ninh cần được đánh giá lại. Đây không phải hành động khiêu khích, mà là một thông điệp chiến thuật. Không cần chiếm giữ lãnh thổ, chỉ cần chiếm quyền điều khiển dữ liệu. Trong chiến tranh hiện đại, thông tin mới là vũ khí nguy hiểm nhất. Một file nén có thể làm thay đổi, cán cân quyền lực nhanh hơn bất kỳ loại tên lửa nào. Và với hơn 400 GB dữ liệu, đội đặc nhiệm đã mang theo thứ giá trị hơn cả một chiến thắng quân sự. 3 giờ 05 phút. Radar phụ gần sân bay nhảy báo động. 5 chiếc BTR-82A lao như mũi tên, khoảng cách 2,4 km. Thời gian trở nên kẻ thù lớn nhất. Lệnh rút được phát, giọng chỉ huy nhẹ, dứt khoát. Bravo và Delta bắt đầu triển khai biện pháp tạo độ trễ. Không phải đâm nhau, mà là kéo giãn thời gian. 2 tổ thả khói dày, tạo màn che hồng ngoại. 2 tổ khác ném pháo sáng, hướng lệch để đánh lừa cảm biến. Một dải tín hiệu giả được phát ra, khiến trung tâm điều khiển nhận các mục tiêu ảo. Kết hợp lại, mọi kênh phản ứng bị phân tán. Tổ phá phía cổng đặt chướng ngại tạm thời. Không phải kích nổ, mà là những hàng chắn tạm và thiết bị gây nhiễu quá ngắn. Mục tiêu chỉ là chặn đoàn xe khỏi tiến thẳng vào điểm rút trong vòng 4 phút. 4 phút để lên trực thăng, 4 phút để biến khỏi tâm điểm. Đội trưởng ra lệnh rút theo nhóm. 7 nhóm, mỗi nhóm 6 người. Mỗi lần nhóm thứ nhất buộc dây, nhóm thứ hai chờ 10 giây, nhóm thứ ba chờ 10 giây nữa. Tốc độ lên dây được tính đến từng nhịp thở. Các tổ trên mặt đất liên tục báo cáo khoảng cách mục tiêu bằng số giây. Khi nhóm cuối cùng rời mặt đất, toàn bộ khu vực chìm trong một bức màn khói và nhiễu. BTA tiến chậm lại. Các đơn vị phản ứng phải đánh giá lại hình ảnh. Trong vòng 3 phút mấy mươi giây, 3 chiếc trực thăng tăng độ cao, bẻ sang hướng Tây, lao về không phận an toàn. Không có tiếng súng liên tiếp, không có tiếng la hét giằng co, chỉ còn nhịp thở kiểm soát và sự chính xác. Cuộc đua 4 phút kết thúc, đặc nhiệm đã biến mất như bóng. Những gì còn lại là một thành phố ngỡ ngàng và câu hỏi lớn về khả năng phòng thủ. 5 giờ 55 phút sáng, Phnom Penh tỉnh giấc trong một bầu không khí khác lạ. Dinh độc lập bị tê liệt chỉ trong 45 phút. 6 quan chức bị khống chế, toàn bộ hệ thống an ninh phải khởi động lại từ đầu. Không ai thương vong, nhưng cái giá phải trả là sự mất niềm tin. Chính phủ Campuchia họp khẩn trong sáng hôm đó.
Các kênh truyền thông câm lặng, nhưng thông tin rò rỉ đã lan đi nhanh hơn bất kỳ thông báo chính thức nào. Dữ liệu sao chép trị giá hàng trăm gigabyte xuất hiện trên mạng ngầm. Các chuyên gia quốc phòng thừa nhận đây là đòn tâm lý nặng nề nhất trong nhiều năm trở lại đây. Một cuộc đột kích không cần chiếm đất, không cần đổ máu, chỉ dùng dữ liệu và thông tin để làm tê liệt bộ máy điều hành. Về mặt ngoại giao, Thái Lan yên lặng. Campuchia yêu cầu điều tra, các nước trong khu vực theo dõi, nhưng ai cũng hiểu rằng từ nay khái niệm chiến tranh đã thay đổi. Không phải bom đạn mới đáng sợ, mà là những gói dữ liệu có thể khiến một chính phủ tê liệt chỉ sau vài phút. Trong kỷ nguyên hiện đại, thông tin chính là vũ khí. Ai kiểm soát được thông tin, người đó nắm quyền định hình thực tế. Và câu chuyện ở Phnom Penh không chỉ là một chiến dịch, mà là lời cảnh báo cho bất kỳ quốc gia nào nghĩ rằng an ninh chỉ nằm ở biên giới. Câu hỏi đặt ra là, nếu chuyện này xảy ra lần nữa, ai sẽ là người chuẩn bị tốt hơn để không trở thành mục tiêu tiếp theo? Vậy là sau gần nửa giờ cùng nhau đi qua một chiến dịch giả định nghẹt thở, chúng ta có thể thấy rõ rằng trong thời đại này, chiến tranh không chỉ nằm ở tiếng súng, nó nằm trong từng gói dữ liệu, từng dòng tín hiệu và trong cách con người chuẩn bị trước khi khủng hoảng xảy ra. Không có ai thực sự an toàn nếu mất cảnh giác, và cũng không có quốc gia nào yếu nếu biết sử dụng thông tin đúng cách. Câu chuyện này có thể chỉ là mô phỏng, nhưng những bài học nó để lại thì rất thật. Theo bạn, trong một cuộc chiến hiện đại, đâu là yếu tố quyết định? Vũ khí, công nghệ hay con người? Hãy để lại suy nghĩ của mày dưới phần bình luận để bọn mình cùng bàn luận. Và nếu thấy video này đáng xem, đừng quên bấm like, đăng ký kênh để cùng tôi đi tiếp những video tiếp theo, nơi từng dữ kiện sẽ kể nên những câu chuyện còn kịch tính hơn thế này.